Hứa Khải tại lễ trao giải phim truyền hình thật đẹp trai với bó hoa hồng trên tay bên cạnh Đàm Tùng Vận khiến cả hội trường bùng nổ cảm xúc. Đêm lễ trao giải hôm đó vốn đã rất náo nhiệt với ánh đèn sân khấu rực rỡ, tiếng nhạc vang lên không ngừng và hàng loạt ngôi sao nổi tiếng xuất hiện trong những bộ trang phục lộng lẫy. Nhưng giữa tất cả sự hào nhoáng ấy, khoảnh khắc khiến cả khán phòng gần như phải chú ý nhiều nhất lại chính là khi Hứa Khải bước vào với bó hoa hồng đỏ trên tay và đứng cạnh Đàm Tùng Vận dưới ánh đèn vàng dịu của sân khấu. Ngay từ lúc xuất hiện, Hứa Khải đã khiến cả mạng xã hội bùng nổ vì ngoại hình quá nổi bật. Bộ vest tối màu được cắt may tinh tế khiến anh trông vừa lịch lãm vừa mạnh mẽ. Mái tóc được tạo kiểu đơn giản nhưng lại càng làm nổi bật những đường nét gương mặt sắc sảo. Dưới ánh đèn của lễ trao giải, anh mang cảm giác giống như nam chính bước ra từ một bộ phim điện ảnh lãng mạn, lạnh lùng nhưng vẫn đầy cuốn hút. Nhưng điều khiến mọi người không thể rời mắt không chỉ là vẻ ngoài ấy, mà chính là bó hoa hồng đỏ anh cầm trên tay. Những bông hồng nổi bật giữa không gian sang trọng tạo nên cảm giác vừa lãng mạn vừa ngầu, theo đúng kiểu rất riêng của anh. Không cần nói quá nhiều, chỉ riêng hình ảnh ấy cũng đã đủ khiến cả hội trường xôn xao. Khi anh bước đến gần Đàm Tùng Vận, không khí dường như thay đổi hoàn toàn. Cô hôm đó xuất hiện trong chiếc váy sáng màu nhẹ nhàng, vừa thanh lịch vừa dịu dàng. Dưới ánh đèn, nụ cười của cô khiến cả khung hình trở nên mềm mại hơn hẳn. Và khoảnh khắc hai người đứng cạnh nhau đã lập tức trở thành tâm điểm của tất cả ống kính trong khán phòng. Có những cặp đôi chỉ cần đứng gần nhau thôi cũng đã tạo nên cảm giác đặc biệt, và Hứa Khải cùng Đàm Tùng Vận hôm ấy chính là như vậy. Không cần những hành động quá thân mật, không cần cố tình tạo ra sự chú ý, nhưng chỉ riêng cách họ nhìn nhau cũng đủ khiến mọi người cảm nhận được sự kết nối rất khác biệt. Khi Hứa Khải đưa bó hoa về phía cô, cả hội trường gần như bùng nổ tiếng reo hò. Rất nhiều người lập tức lấy điện thoại ghi lại khoảnh khắc ấy. Ánh mắt anh khi nhìn cô không còn vẻ lạnh lùng thường ngày, mà dịu lại rất nhiều, giống như trong khoảnh khắc đó, giữa hàng trăm người xung quanh, anh chỉ còn nhìn thấy duy nhất cô mà thôi. Còn Đàm Tùng Vận, khi nhận bó hoa, cô khẽ cúi đầu cười, đôi mắt ánh lên vẻ vừa bất ngờ vừa ngại ngùng. Nụ cười ấy ngay lập tức trở thành chủ đề bàn tán khắp mạng xã hội sau khi chương trình phát sóng. Nhiều người nói rằng họ hiếm khi thấy cô cười theo cách dịu dàng đến như vậy trước ống kính. Khoảnh khắc đẹp nhất của đêm hôm đó có lẽ là lúc cả hai cùng đứng cạnh nhau dưới ánh đèn sân khấu, một người cầm bó hoa hồng đỏ đầy nổi bật, một người mỉm cười dịu dàng trong chiếc váy sáng màu. Hình ảnh ấy giống như một cảnh quay được chuẩn bị kỹ trong phim truyền hình, nhưng điều khiến nó đặc biệt là cảm xúc giữa họ lại quá tự nhiên. Rất nhanh sau đó, những đoạn clip quay cận cảnh ánh mắt của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận bắt đầu lan truyền khắp internet. Người ta nhận ra rằng dù xung quanh rất đông người, anh vẫn luôn vô thức quay sang nhìn cô. Có lúc cô đang trò chuyện với người khác, ánh mắt anh vẫn lặng lẽ dõi theo. Có lúc cô bật cười vì điều gì đó, khóe môi anh cũng lập tức cong lên theo như phản xạ tự nhiên. Chính những chi tiết rất nhỏ ấy mới khiến cộng đồng mạng rung động nhiều nhất, bởi vì đôi khi cảm xúc thật sự không nằm ở những lời nói lớn lao, mà nằm ở cách một người nhìn người còn lại giữa đám đông. Sau buổi lễ trao giải, cụm từ liên quan đến cả hai nhanh chóng leo lên top tìm kiếm. Hàng loạt cư dân mạng chia sẻ lại hình ảnh Hứa Khải cầm hoa đứng cạnh Đàm Tùng Vận cùng những bình luận đầy thích thú. Có người nói anh hôm đó đẹp trai như nam chính truyện tranh, có người lại cho rằng bó hoa hồng khiến anh vừa lãng tử vừa cực kỳ cuốn hút. Nhưng điều được nhắc đến nhiều nhất vẫn là ánh mắt của anh dành cho cô. Nhiều fan thậm chí còn nói rằng khoảnh khắc ấy giống như một lời tỏ tình không cần nói ra, bởi vì đôi khi cách một người nhìn người mình thích đã đủ nói lên tất cả. Và trong ánh mắt của Hứa Khải hôm ấy, người ta thật sự nhìn thấy sự dịu dàng rất khác. Còn với Đàm Tùng Vận, dù luôn cố giữ bình tĩnh trước ống kính, nhưng mỗi lần quay sang nhìn anh, cô đều không giấu được nụ cười rất nhẹ nơi khóe môi. Một nụ cười không quá lớn nhưng lại khiến cả khung cảnh trở nên ấm áp hơn rất nhiều. Khi chương trình kết thúc, hình ảnh hai người cùng bước xuống sân khấu vẫn tiếp tục được chia sẻ liên tục. Hứa Khải vẫn cầm bó hoa hồng trên tay, đi chậm lại để đợi Đàm Tùng Vận bước cạnh mình. Khoảnh khắc ấy tuy rất đơn giản nhưng lại khiến rất nhiều người cảm thấy giống như đang xem đoạn kết của một bộ phim tình cảm đẹp nhất. Và có lẽ điều khiến đêm trao giải ấy trở nên đáng nhớ không chỉ là những giải thưởng hay ánh đèn sân khấu, mà chính là hình ảnh của Hứa Khải với bó hoa hồng đỏ trên tay đứng cạnh Đàm Tùng Vận. Một khoảnh khắc vừa đẹp, vừa lãng mạn, vừa đủ khiến trái tim của hàng triệu khán giả rung động rất lâu sau khi chương trình kết thúc. Và rồi, điều khiến đêm trao giải ấy trở thành chủ đề được nhắc đi nhắc lại suốt nhiều ngày sau, đó không chỉ nằm ở vẻ ngoài nổi bật của Hứa Khải hay bó hoa hồng đỏ đầy lãng mạn trên tay anh, mà còn ở bầu không khí rất đặc biệt mỗi khi anh đứng cạnh Đàm Tùng Vận. Có những khoảnh khắc rất khó giải thích bằng lời, bởi vì chúng không đến từ hành động quá rõ ràng, mà đến từ cảm giác giữa hai người. Và tối hôm ấy, bất kỳ ai theo dõi buổi lễ cũng đều cảm nhận được rằng giữa họ tồn tại một sự kết nối rất khác. Sau khi nhận được bó hoa, Đàm Tùng Vận vẫn ôm bó hoa ấy suốt phần lớn thời gian của chương trình. Mỗi lần cúi xuống nhìn những bông hồng đỏ rực trong tay, cô lại vô thức mỉm cười rất nhẹ. Nụ cười ấy không quá lớn,
nhưng đủ để khiến những người theo dõi cảm nhận được niềm vui thật sự đang hiện rõ trong ánh mắt cô. Còn Hứa Khải, dù luôn cố giữ vẻ điềm tĩnh quen thuộc, nhưng mỗi lần nhìn sang cô, ánh mắt anh lại dịu đi thấy rõ. Một người vốn nổi tiếng với hình tượng lạnh lùng và có phần kiêu ngạo trên màn ảnh, nhưng khi đứng cạnh người mình để tâm, lại trở nên mềm mại hơn rất nhiều. Chính sự đối lập ấy khiến hình ảnh của anh tối hôm đó càng trở nên cuốn hút. Có một khoảnh khắc khiến cả cộng đồng mạng phát sốt ngay sau khi đoạn clip được đăng tải. Khi MC đang trò chuyện với khách mời khác trên sân khấu, Đàm Tùng Vận vô tình bị vướng nhẹ phần váy khi bước lên bậc thềm. Gần như ngay lập tức, Hứa Khải quay sang đưa tay đỡ cô theo phản xạ tự nhiên. Hành động diễn ra rất nhanh, chỉ vài giây ngắn ngủi nhưng đủ khiến khán giả dưới khán phòng bật lên tiếng reo thích thú. Điều đặc biệt là sau khi đỡ cô đứng vững, anh không buông tay ngay mà còn khẽ hỏi nhỏ điều gì đó như muốn chắc rằng cô ổn. Còn cô thì cúi đầu cười nhẹ rồi gật đầu đáp lại. Khoảnh khắc ấy tuy rất bình thường nhưng lại mang cảm giác vô cùng chân thật, giống như cách một người luôn vô thức bảo vệ người mình quan tâm. Sau buổi lễ, hàng loạt bức ảnh chụp cận cảnh cả hai bắt đầu lan truyền với tốc độ chóng mặt. Có bức là hình Hứa Khải đứng nghiêng người nhìn Đàm Tùng Vận đang cười. Có bức là khoảnh khắc cô ôm bó hoa, còn anh đứng cạnh với ánh mắt đầy dịu dàng. Và cũng có những bức ảnh khiến cư dân mạng tan chảy hoàn toàn vì cách cả hai nhìn nhau giống hệt một cặp đôi trong phim tình cảm lãng mạn. Rất nhiều người nói rằng điều làm họ rung động không phải vì cả hai quá đẹp đôi, mà vì năng lượng giữa họ quá tự nhiên, không hề có cảm giác gượng ép hay cố tình tạo sự chú ý. Mọi thứ diễn ra nhẹ nhàng đến mức giống như họ đã quen thuộc với việc chăm sóc và ở cạnh nhau từ rất lâu rồi. Một số fan còn phát hiện ra rằng trong lúc chụp ảnh tập thể, Hứa Khải luôn vô thức đứng hơi nghiêng về phía Đàm Tùng Vận. Dù khoảng cách không quá gần, nhưng chỉ riêng chi tiết nhỏ đó cũng đủ khiến mọi người tin rằng sự chú ý của anh gần như luôn hướng về cô. Càng về cuối chương trình, không khí giữa hai người càng trở nên thoải mái hơn. Có lúc cả hai cùng cúi đầu trò chuyện điều gì đó rồi bật cười rất tự nhiên. Khoảnh khắc ấy lập tức được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội vì quá đáng yêu. Nhiều người thậm chí còn nói rằng họ chưa từng thấy Hứa Khải cười nhiều và thoải mái đến vậy trong một buổi lễ lớn. Điều khiến người hâm mộ thích thú nhất chính là việc dù đang ở trước hàng trăm ống kính và vô số ánh nhìn, cả hai vẫn giữ được cảm giác gần gũi rất riêng. Không quá phô trương, không cần những cử chỉ tình cảm quá rõ ràng, nhưng chính sự tinh tế ấy lại khiến câu chuyện giữa họ trở nên đặc biệt hơn bất kỳ màn show tình cảm nào khác. Khi buổi lễ kết thúc và khách mời bắt đầu rời khỏi hội trường, nhiều máy quay vẫn tiếp tục hướng về phía Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Trong đoạn clip được lan truyền mạnh nhất sau đó, anh vẫn cầm bó hoa trên tay, bước chậm lại để đi cạnh cô giữa hành lang dài đầy ánh đèn. Không khí lúc ấy không còn ồn ào như trên sân khấu nữa, mà trở nên yên tĩnh hơn rất nhiều. Và chính trong khoảnh khắc giản dị ấy, người ta mới thật sự cảm nhận được sức hút đặc biệt của hai người. Không cần đứng giữa sân khấu lớn, không cần ánh đèn rực rỡ, chỉ cần họ xuất hiện cạnh nhau cũng đã đủ khiến mọi ánh nhìn xung quanh phải dừng lại. Có lẽ nhiều năm sau, khán giả vẫn sẽ nhớ về đêm trao giải ấy như một trong những khoảnh khắc đẹp nhất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Một đêm mà anh đẹp trai đến mức khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Một bó hoa hồng đỏ làm rung động hàng triệu trái tim, và một ánh mắt dịu dàng giữa hai người khiến mọi thứ trở nên giống hệt một bộ phim tình cảm lãng mạn ngoài đời thực.